Chào mừng quý nhà đầu tư đến với chương trình Master Select. Tôi Hoàng Sang, chuyên viên phân tích của công ty chứng khoán Mirasset Việt Nam. Hôm nay chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu đôi nét về công ty cổ phần điện lực dầu khí Nhân Trạch 2, mã chứng khoán NT2, một trong những mã cổ phiếu mang tính chất phòng thủ thuộc ngành điện tại thị trường chứng khoán Việt Nam. Chúng ta sẽ cùng nhau xem xét về tình hình kết quả kinh doanh của doanh nghiệp, bao gồm các triển vọng đầu tư và rủi ro của công ty trong thời gian sắp tới sẽ có tác động như thế nào tới việc định giá cổ phiếu của doanh nghiệp. Đầu tiên, chúng ta hãy cùng nhau tìm hiểu sơ lược về những nét chính của công ty. Công ty cổ phần điện lực dầu khí Nhân Trạch 2 được thành lập vào năm 2007, là một trong số nhà máy điện phát điện từ khí đốt của Tập đoàn Dầu khí Quốc gia Việt Nam, đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo an ninh năng lượng của quốc gia, đặc biệt ở khu vực phía Nam. Nhà máy sử dụng công nghệ tua bin khí hiện đại và tiên tiến, được thiết kế với tổng công suất 750 MW, có khả năng cung cấp lên lưới điện quốc gia khoảng 4,5 đến 4,8 tỷ kWh trên một năm. Năm 2017, nhà máy điện đã nâng tổng công suất lên 774 MW sau khi hoàn thành các công tác đại tu. Nhiên liệu chính để vận hành nhà máy đó chính là khí thiên nhiên khoảng 3 triệu mét khối ngày đêm, và nhiên liệu dự phòng là dầu DO. Trong quy hoạch điện 8 thì điện khí vẫn sẽ đóng vai trò quan trọng trong việc đảm bảo an ninh năng lượng quốc gia trong giai đoạn từ năm 2021 đến năm 2030. Về vốn chủ sở hữu, hiện tại công ty cổ phần điện lực dầu khí Nhân Trạch 2 có vốn điều lệ là hơn 2.800.000 tỷ đồng, trong đó vốn nhà nước chiếm 62% và vốn đầu tư nước ngoài chiếm 13%. Trong đó, cổ đông lớn nhất của doanh nghiệp là Tổng công ty điện lực dầu khí Việt Nam với mã chứng khoán là PAO chiếm 59%. Tiếp theo đó, sản lượng điện sản xuất của NT2 phụ thuộc vào sản lượng điện hợp đồng QC được giao từ EVN. Và trong những năm gần đây, sản lượng điện sản xuất từ NT2 có xu hướng giảm. Có hai lý do chính dẫn đến sự sụt giảm này. Thứ nhất, đó là do lượng khí trong nước sụt giảm và chưa có mỏ khí nội địa nào được đưa vào khai thác. Thứ hai là NT2 phải đối mặt với rủi ro khi phụ thuộc vào lượng khí nhập khẩu, cộng thêm với việc giá khí nhập khẩu có xu hướng biến động và được duy trì ở mức giá cao. Điều đó sẽ làm tăng chi phí sản xuất điện của doanh nghiệp. Cụ thể hơn về tình hình mỏ khí trong nước, thì sản lượng khí trong nước dự kiến sẽ giảm 6% một năm, do các mỏ khí lớn đã được đưa vào khai thác trong thời gian dài và đang ở trong giai đoạn cuối của vòng đời dự án, trong khi lại không có nhiều các dự án khí mới được đưa vào bổ sung. Các dự án khí như là Lốc B hay là Sư Tử Trắng chưa được đưa vào khai thác trong thời gian sắp tới. Qua đó, tình trạng thiếu hụt khí trong các năm tới vẫn sẽ còn tiếp diễn và kéo dài. Tiếp theo, qua dữ liệu công bố bởi công ty, thì giá khí nhiên liệu đầu vào trong 8 tháng đầu năm đã có xu hướng tăng trở lại, ghi nhận ở mức 9.45 đô la Mỹ trên một đơn vị nhiệt, tăng 5% so với cùng kỳ, dẫn đến giá bán điện trung bình 8 tháng đầu năm 2024 ước tính ghi nhận ở mức là 2.128 kWh, tăng 3% phải lại so với cùng kỳ. Về sản lượng điện năm 2024, trong quý 1, do EVN gần như không huy động điện từ NT2, dẫn đến sản lượng điện sản xuất của NT2 sụt giảm nghiêm trọng, chỉ đạt được 152 triệu kWh, dẫn đến kết quả kinh doanh quý 1 trở nên kém khả quan. Tuy nhiên, sản lượng điện trong các tháng tiếp theo lại có sự phục hồi đáng kể. Sản lượng điện trong quý 2 đạt hơn 1.027 triệu kWh. Sản lượng điện trong 2 tháng của quý 3 vẫn duy trì ở mức ổn định. Trong tháng 8, NT2 đã chứng kiến sự gia tăng trở lại về sản lượng điện và sản lượng điện hợp đồng QC so với tháng 7, đạt lần lượt 308 triệu kWh và 326 triệu kWh, đánh dấu sản lượng điện QC cao nhất trong 8 tháng đầu năm 2024. Sau kết quả kinh doanh thất vọng trong quý 1, thì NT2 đã cho thấy sự cải thiện đáng kể về mặt hoạt động kinh doanh trong quý 2 và được dự báo sẽ được tiếp tục duy trì mức độ hồi phục trong quý 3. Trong 8 tháng đầu năm 2024, NT2 đã tạo ra tổng sản lượng điện là hơn 1.600 triệu kWh, giảm 33% so với cùng kỳ năm trước, với QC đạt khoảng hơn 1.265 triệu kWh, giảm 51% so với cùng kỳ năm trước. Doanh thu thuần của NT2 trong 8 tháng đầu năm ước tính giảm 31,5% so với cùng kỳ, ước tính đạt 3.522 tỷ đồng trong 8 tháng đầu năm 2024.
Kết quả 8 tháng đầu năm 2024 phù hợp với những dự báo của chúng tôi về tình hình kinh doanh của NT2. Đó là sau khi chạm đáy vào quý 1 thì kết quả kinh doanh của NT2 đã cải thiện trong các quý tiếp theo. Về kết quả kinh doanh 6 tháng 2024, như đã đề cập ở phía trên, do sản lượng QC trong quý 1 thấp dẫn đến kết quả kinh doanh của quý 1 sụt giảm nghiêm trọng. Doanh thu thuần đạt 262 tỷ đồng và lợi nhuận sau thuế ghi nhận ở mức lỗ 158 tỷ đồng. Bước sang quý 2 nhờ vào sự phục hồi của sản lượng điện QC, doanh thu thuần của NT2 đạt 2.186 tỷ đồng, tăng 0,1% so với cùng kỳ năm trước và tăng 700% so với lãi quý 1, đạt 122 tỷ đồng, giảm 15,2% so với cùng kỳ năm trước. Về kết quả kinh doanh lũy kế 6 tháng 2024, doanh thu thuần của NT2 giảm gần 44% so với cùng kỳ năm trước, đạt 2.448 tỷ đồng. Lợi nhuận lũy kế trong 6 tháng 2024 vẫn ghi nhận ở mức lỗ 36 tỷ đồng so với mức lợi nhuận 378 tỷ đồng của 6 tháng đầu năm 2023. Về cấu trúc tài chính của NT2, từ năm 2021, tổng nợ vay của công ty có xu hướng tăng, tuy nhiên tỷ lệ nợ vay trên tổng tài sản vẫn duy trì ở mức thấp và tất cả đều là nợ vay ngắn hạn. Theo báo cáo tài chính 6 tháng năm 2024, thì tổng nợ vay ngắn hạn của công ty đạt hơn là khoảng 1.300 tỷ đồng và không có nợ vay dài hạn, chiếm 13% tổng tài sản. Gần đây EVN đã thông báo về việc tăng giá điện. Điều đó chúng tôi kỳ vọng vào dòng tiền từ hoạt động kinh doanh của NT2 sắp tới sẽ được cải thiện. Dự phóng trong 3 tháng cuối năm 2024, chúng tôi dự đoán sản lượng điện QC vẫn sẽ ổn định. Theo đó, doanh thu thuần của NT2 trong năm 2024 ước tính đạt khoảng 5.816 tỷ đồng, giảm 9% so với năm 2023. Lợi nhuận sau thuế sẽ đạt 178 tỷ đồng, giảm 62% so với năm 2023. Dự phóng kết quả kinh doanh trong năm 2025, chúng tôi tin hoạt động kinh doanh của NT2 sẽ tiếp tục biến động với những nguyên nhân hiện hữu như là thứ nhất, đó là lượng khí trong nước tiếp tục suy giảm và các mỏ khí mới chưa được đưa vào khai thác. Giá nguyên liệu khí nhập khẩu vẫn sẽ tiếp tục biến động và duy trì ở mức cao, sẽ khiến cho EVN hạn chế huy động điện khí trong giai đoạn này. Sản lượng điện huy động của NT2 trong năm 2025 sẽ phục hồi từ năm 2024 theo ước tính của chúng tôi. Dự phóng sản lượng điện năm 2025 sẽ vào khoảng 2.652 triệu kWh. Doanh thu thuần năm 2025 ước tính sẽ đạt khoảng hơn 6.100 tỷ đồng, tăng 6% so với cùng kỳ năm 2024. Lợi nhuận sau thuế sẽ đạt 303 tỷ đồng, tăng 70% so với năm 2024. Chúng tôi ước tính tài sản cố định của NT2 sẽ hoàn tất khấu hao trong năm 2026, qua đó giúp giảm chi phí khấu hao và cải thiện lợi nhuận sau thuế của doanh nghiệp. Về cổ tức, chúng tôi dự phóng NT2 sẽ đưa ra mức cổ tức vào khoảng 10%, tương đương với 1.000 đồng trên một cổ phiếu trong giai đoạn 2024 đến năm 2026. Với mức giá cổ phiếu hiện tại vào khoảng 19.000 đồng thì tỷ suất cổ tức sẽ rơi vào khoảng 5,2%. Cuối cùng là về mặt định giá, chúng tôi sẽ sử dụng phương pháp chiết khấu dòng tiền và hệ số giá PP với mức tỷ lệ 50% cho mỗi phương pháp. Với phương pháp định giá PP, chúng tôi ước tính giá trị sổ sách book value năm 2024 sẽ là khoảng 14.654.000 đồng. Với mức PP trung bình 5 năm của NT2 là 1,7. Cuối cùng, chúng tôi đưa ra mức định giá cổ phiếu của NT2 là vào khoảng 25.800 tỷ đồng. Với mức giá hiện nay, chúng tôi sẽ duy trì mức khuyến nghị mua. Đến đây, thời lượng của chương trình Max Select đã kết thúc. Cảm ơn quý nhà đầu tư đã quan tâm và theo dõi. Để ủng hộ chương trình, quý nhà đầu tư đừng quên bấm đăng ký kênh và mở chuông để nhận được những thông tin mới nhất từ chúng tôi. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.